9 người đang ngồi trong thang máy, một cậu bé bên cạnh lại nhấn nút dừng khẩn cấp trên thang máy. Bởi vì trong thang có một anh chàng tóc xoăn với thẻ ưu tiên đặc biệt, cô bé bắt đầu cố tình trêu chọc anh ấy. Anh chàng tóc xoăn nói rằng anh ta tận mắt thấy cô bé cố ý nhấn nút. Nhưng cô bé lại cãi là không làm. Đối mặt với đứa trẻ thiếu lễ phép này, anh tóc xoăn không nhịn được và nổi nóng. Nhưng không ngờ ông nội của cô bé lại là ông chủ lớn của công ty này. Sau đó, ông chủ tiếp tục nhấn nút che giấu. Nhưng thang máy bất ngờ bị kẹt, ông lại nhấn nút xuống tầng dưới cùng. Thang máy dừng ở tầng 49 mà không di chuyển, không còn cách nào khác, ông phải gọi bảo vệ, nói rằng vô tình nhấn nút khẩn cấp, khiến thang máy bị kẹt. Bảo vệ lúc này không biết người đang nói chuyện là ông chủ, nên rất không hài lòng và trách mắng ông. Cuối cùng mới đồng ý gọi đội sửa chữa đến. Anh tóc xoăn chỉ còn cách uống rượu để giải tỏa áp lực, nhưng họ đợi rất lâu, vẫn không có ai đến cứu. Một bà lão bên cạnh suýt ngất, vì bà bị bệnh tim, chỉ có thể ngồi dưới đất thở hổn hển. Lúc này, những người trong thang máy không biết, bà lão đang đeo một quả bom. Ông chủ lại liên lạc với bảo vệ. Lần này ông tiết lộ thân phận. Bên kia nói rằng đội sửa chữa đang đi làm ngoài, nên đã liên hệ đội sửa chữa của công ty thang máy. Hiện họ đang trên đường đến, không còn cách nào khác, họ chỉ còn cách tiếp tục chờ đợi. Trong lúc chờ đợi, họ bắt đầu làm quen với nhau. Người đàn ông da ngăm đen là bảo vệ công ty, anh tóc xoăn là diễn viên hài. Ban đầu được mời đến biểu diễn, nhưng giờ đã bị ông chủ đơn phương hủy lịch. Cậu bé mập, cậu bé đẹp trai, và một người khác đều là nhân viên bình thường của công ty. Cô gái xinh đẹp là phóng viên, và cậu trai kia là bạn trai cô. Hôm nay vốn là buổi liên hoan của công ty, ông chủ định nhân dịp này để thông báo nghỉ hưu. Lúc này, bà lão bên cạnh đột nhiên ông chủ giải thích rằng đó chỉ là câu chuyện phóng đại trên báo chí. Lúc này, bà lão đột nhiên xúc động, bà nói chồng mình đã tự sát 3 tháng trước, vì đầu tư vào cổ phiếu do công ty của họ đề xuất và dẫn đến phá sản. Thậm chí còn mất cả nhà cửa, con trai bà cũng hy sinh trên chiến trường trong chiến tranh Iraq. Giờ đây chỉ còn lại một bà lão cô đơn. Người từng khuyến khích chồng bà đầu tư chính là anh chàng đẹp trai. Chúng tôi biết, chúng tôi không dám trở về nhà. Những lời đổ lỗi kiểu này với anh chàng đẹp trai đã trở nên quen thuộc. Anh ta nói, y là bạn. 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 Đều là sự ồn ào giống nhau. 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 Bà lão lập tức nói rằng bà có một quả bom hẹn giờ, nhưng nói chưa xong, bà đã ngừng thở. Lúc này, mọi người đều bắt đầu căng thẳng. Cậu bé mập cũng lập tức gọi điện báo cảnh sát, cô gái xinh đẹp làm phóng viên cũng liên lạc với đồng nghiệp để báo tin. Cô cầm điện thoại bắt đầu phát sóng trực tiếp tại hiện trường, đây đúng là một tin tức lớn, nhưng trong tình huống này, cô vẫn nghĩ đến việc kiếm tiền từ lượt xem. Bà lão không tiết lộ bom giấu ở đâu. Ông chủ đề nghị kiểm tra cơ thể bà. Nhưng trước mặt một người đã chết, ai cũng trở nên khó xử, cuối cùng chỉ có người vận chuyển bước lên. Sau khi kiểm tra kỹ, quả nhiên tìm thấy bom trên người bà lão. Bom đã được cố định chặt vào cơ thể bà.
Lúc này, cô phóng viên đã mất hứng phá sóng. Cô vội nhắn tin cảnh báo đồng nghiệp. Sau đó tiết kiệm pin điện thoại, cậu chàng đẹp trai tìm cách thoát thân. Anh định xem trên nóc thang máy có lối thoát nào không. Nhưng khi trèo lên thì phát hiện nóc đã bị đóng kín. Sau đó họ mở cửa thang máy, phát hiện một lối thoát nhỏ phía trên. Nhưng không gian quá hẹp, người không thể chui qua được, vì thế anh ta định thử cách khác, dùng một vật nhấn nút bên ngoài thang máy để khởi động nó. Họ cần một vật đủ dài để nhấn nút. May mà bà lão mang theo một ống thép. Anh ta cầm ống và tiếp tục thử nghiệm. Sau nhiều nỗ lực không ngừng, cuối cùng cũng nhấn được nút. Lúc này, thang máy bắt đầu hạ nhanh chóng, sau đó dừng lại ở tầng 3. Nhiều người bị thương vì va chạm, cậu đẹp trai bị gãy tay. Nhân viên bảo vệ dùng khăn băng bó cho anh. Sau đó anh ngất xỉu vì đau. Cậu bé mập lại gọi cảnh sát lần nữa, hỏi họ khi nào đến được. Họ trả lời đang trên đường. Nhưng điều này không làm họ bớt lo lắng, bởi không ai biết bom sẽ nổ lúc nào. Lúc này, cậu bé mập đột nhiên thấy tin tức mới. Chết tiệt thật. Tin về một gã đàn ông béo. Hóa ra người đàn ông này đã đầu thú, và thú nhận rằng chính mình đã chế tạo bom. Mọi người nghe xong đều cảm thấy lạnh gáy. Nhiều người đã chuẩn bị tâm lý chờ chết, nhưng anh chàng tóc xoăn đột nhiên đề nghị có lẽ cửa thang máy đối diện với cửa bên ngoài. Mọi người lập tức hợp sức mở cửa thang máy. Thật đáng tiếc. Bên ngoài vẫn chỉ là một bức tường, lúc này họ hoàn toàn tuyệt vọng, cậu béo không kìm được bắt đầu oán trách ông chủ. Vì quyết định tiếp tục cuộc hành trình. Mỗi tối một đội. Nhưng những người khác không muốn hợp tác với cậu ta. Anh tóc xoăn đề nghị thử mở cửa thêm lần nữa để tìm cách khác. Quả nhiên sau khi mở cửa thang máy, họ phát hiện bên dưới có một khe nhỏ. Anh ta lập tức nghĩ ra ý tưởng. Anh đề xuất nấu các xác bà lão ra làm đôi. Có thể tháo bom xuống được, rồi chui qua khe hở dưới thang máy để ra ngoài. Họ có thể sống sót. Sau đó chui qua khe dưới thang máy, liệu họ có làm được không? Không ai muốn thử làm việc đó, tất cả đều im lặng. Không ai nói gì, không ai dám đề xuất ai sẽ là người đứng ra. Tất cả đều im lặng. Cuối cùng chỉ có thể tự dựa vào chính mình. Có gì đáng sợ đâu. Thật đáng sợ. Cuối cùng, ông chủ đã đích thân đứng ra, ông tự nhận mình từng làm trong quân đội. Hóa ra ông là một người dày dặn kinh nghiệm. Khi mọi người cùng nhau hỗ trợ, thì tiếng cảnh sát vang lên từ bên ngoài. Hóa ra họ cuối cùng cũng đã đến. Sau đó thang máy được hạ xuống tầng tiếp theo, nhưng thang máy vẫn bị kẹt lại, chỉ để lại một lối thoát nhỏ. May mắn thay, không gian đã đủ để họ bò ra ngoài. Sau đó, từng người một được cứu thoát. Cuối cùng chỉ còn lại cậu béo, vì cậu ấy quá béo. Và biết mình không thể ra được nên cậu ấy đã từ bỏ. Lúc này, cậu ấy cuối cùng cũng nhận ra việc giảm cân quan trọng thế nào. Khi thang máy phát nổ, bộ phim kết